Vị hôn phu và mẹ con Thanh Mai chỉ có thể uống nước để chống đói. Còn tôi thì ngồi một bên ăn thịt cá no nê. Ngay cả những món hàng ở hợp tác xã, tôi cũng mua hết mỗi ngày. Hôm nay, tôi thậm chí còn mang về bữa tối dành cho 10 người từ nhà hàng quốc doanh. Nhưng tuyệt nhiên không chia cho 3 người họ dù chỉ một miếng. Tiểu Kim, đừng quậy nữa, món thịt kho tàu này là của dì mua. Cô ấy không chia cho cháu ăn, mẹ cũng không có cách nào đâu. Con không quan tâm, con muốn ăn thịt kho tàu. Không cho con ăn thì con sẽ không đứng dậy đâu. Đặng Quốc, anh xem thằng bé này. Tiểu Quân, cháu khóc lóc như vậy là không đúng đâu. Nếu cháu ngoan, 2 ngày nữa chú sẽ dẫn cháu đi ăn thịt. Thanh Nhiễm, cô mở cửa ra trước đi. Tôi có chuyện muốn nói với cô. Tô Thanh Nhiễm làm như không nghe thấy. Tiếp tục tự mình ăn uống thỏa thích. Sau khi ăn no uống đủ, cô mới đứng dậy bước ra ngoài. Ai muốn ăn thịt kho tàu? Con muốn ăn. Thật không may, thịt kho tàu đã bị cô ăn hết rồi. Nếu cháu muốn ăn, thì đợi bố nuôi cháu mua cho nhé. Tiểu Quân a lên một tiếng rồi khóc lớn chạy đi. Thẩm Vân Phương vội vàng định đuổi theo, nhưng bị Tô Thanh Nhiễm giữ chặt lại. Hai người không được đi. Trước tiên đưa tiền lương đây. Tiền lương gì cơ? Đừng giả vờ nữa, hôm nay nhà máy phát lương. Trước tiên trả tôi 25 đồng 4 xu đã. Tháng này tôi chỉ có 23 đồng 5 xu thôi. Hơn nữa, tôi và Tiểu Quân cũng phải ăn uống chứ. Tôi mặc kệ. Đưa tiền lương của cô đây. Không đủ thì đi vay. Nếu cô không trả, thì việc đổi công việc coi như miễn bàn. Việc chuyển đổi công việc sắp thành công rồi. Nếu bây giờ xảy ra tranh cãi, thì tất cả công sức sẽ đổ sông đổ biển. Hơn nữa, chỉ cần tôi và Tiểu Quân còn sống trong căn nhà này, họ có trách nhiệm lo cho hai mẹ con chúng tôi ăn uống. Chẳng lẽ thật sự để chúng tôi chết đói sao? Nghĩ đến đây, Thẩm Vân Phương liền lấy toàn bộ số lương vừa nhận được, đưa ra hết. Còn phiếu sữa bột, phiếu thịt hộp, phiếu bánh quy và đường. Tô Thanh Nhiễm, những phiếu này đâu phải dễ kiếm. Cô hãy rộng lượng vài ngày để chúng tôi nghĩ cách. Vậy thì dùng phiếu lương thực để thế chấp. Thẩm Vân Phương nhìn thấy trán Tiêu Động Quốc nổi gân xanh, lòng thầm vui mừng. Cô lén móc ra 2 tấm phiếu từ túi quần. Xem ra, Thanh Nhiễm thật sự muốn cắt đứt hoàn toàn với chúng ta rồi. Hiện tại tôi chỉ còn từng này, phần còn thiếu, sau này tôi sẽ từ từ trả cô. Tất cả tiền và phiếu của tôi đều ở đây rồi. Cô thật sự muốn lấy hết sao? Tô Thanh Nhiễm không chút do dự, thu gọn gàng tất cả phiếu vào túi. Thấy cô chuẩn bị rời đi, Thẩm Vân Phương vội vàng gọi cô lại. Thanh Nhiễm, cô vẫn chưa đi lĩnh lương. Trong nhà đã hết gạo nấu cơm rồi. Hừ, không cho tiền, không cho phiếu. Tôi lấy đâu ra lương thực cho cô? Hừ, Hà Động Quốc, tôi đã đưa hết tiền lương và phiếu cho cô rồi. Vậy bây giờ cô định bám lấy tôi? Muốn ăn bám tôi trắng trợn sao? Đừng nói khó nghe như vậy. Sau này đều là người một nhà. Nếu cô gặp khó khăn, chúng tôi cũng sẽ giúp đỡ. Sau này đều là người một nhà. Nếu cô gặp khó khăn, chúng tôi cũng sẽ giúp đỡ. Đúng lúc tôi thấy tháng này 2 người không còn phiếu lương thực. Trong tay cũng chẳng có tiền. 2 quyền định lượng này nếu không dùng thì cũng lãng phí. Cho nên tôi đã cho bạn của tôi mượn phần của 2 người rồi. Gì cơ? Tô Thanh Nhiễm, cô dựa vào đâu mà đem phần của tôi và Tiểu Quyên cho người khác dùng? Trước đây tôi đã cho cô mượn bao nhiêu thứ. Bây giờ chỉ dùng chút phần thừa của các người mà thôi. Cũng không được sao? Hóa ra sự giúp đỡ của cô chỉ là nói suông. Thanh Nhiễm, cô đem phần của mọi người cho người khác dùng. Vậy gia đình chúng ta tháng này ăn gì? Hơn nữa, sao cô lại có thêm một người bạn nữa? Cô lấy đâu ra nhiều bạn bè để giúp như vậy? Bạn bè của tôi cần phải báo cáo từng người với các người sao? Huống hồ, các người không có phiếu, không có tiền cũng chẳng mua được lương thực. Làm gì mà lãng phí chứ? Nếu các người không quen uống gió Tây Bắc, thì có thể đi chợ đen mua lương thực giá cao mà. Hãy tin rằng trời không tuyệt đường người. Động Quốc, dù sao 2 người sắp kết hôn rồi. Tôi tin rằng Thanh Nhiễm chỉ đang giận dỗi nhất thời thôi. Chẳng lẽ cô ấy sẽ nhắm mắt làm ngơ nhìn tôi đói sao? Đúng vậy. Tô Thanh Nhiễm không thể nào tuyệt tình như vậy. Cô ấy chắc chắn vì chuyện cưới hỏi không tổ chức tiệc giận dỗi, chắc chắn lương thực cô ấy cũng sớm lấy về rồi.
Không thì 2 ngày nay, cô ấy cũng không khóa cửa phòng chặt như vậy. Thanh Nhiễm, cô bình tĩnh lại đi. Đợi khi cô hết giận, chúng ta sẽ ngồi xuống nói chuyện tử tế. Chuyện tổ chức tiệc cưới cũng không phải không thể thương lượng. Đóng miệng lại, bà đây muốn ngủ rồi, đừng gọi hồn nữa. Sáng sớm hôm sau, Tô Thành Nhiễm trước tiên đến nhà hàng quốc doanh mua một ít bánh bao thịt lớn mang đi. Sau đó cô vội vàng đến một hợp tác xã khác ở phía tây thành phố, tiếp tục tích trữ vật tư. Bận rộn xong xuôi, cô mang theo tấm vải mới may đến nhà bà Trương. Bà Trương, hôm nay cháu mặt dày đến. Xin mượn máy may của bà dùng một chút. À, cô bé này. Đến là được rồi. Sao còn mang theo đồ gì nữa? Hôm qua cô đã giúp tôi một việc lớn mà. Đi, tôi dẫn cô vào. Kiếp trước, Tô Thành Nhiễm luôn tự may quần áo cho mình. Nhìn cô thuần thục đạp máy may, bà Trương không ngừng khen ngợi. Hai người trò chuyện một lúc, chủ đề dần chuyển sang chợ đen. Tô Thành Nhiễm vẫn đang do dự tối nay có nên đi mua bông không. Liền thuận miệng hỏi một câu. Bà Trương, trên chợ đen có một nhóm người bán thịt lợn rừng. Bà có nghe nói chưa? Biết chứ, ai đến đó mà chẳng biết họ. Đặc biệt là cậu thanh niên đứng đầu nhóm đó. Người rất tốt. Người tốt. Đúng vậy. Lần trước tôi lén mua khá nhiều thịt và lương thực về. Kết quả gặp phải đội tuần tra. Chân tôi không tiện. Chính cậu ấy cõng tôi chạy thoát. Tôi đưa tiền cậu ấy cũng không nhận. Cô hỏi cái này làm gì? Không có gì, hôm qua tôi đi mua thịt. Gặp phải họ. Nhìn họ trông dữ dằn quá. Tôi hơi sợ. Không có cách nào, những người làm ăn ở đó đều như vậy. Không hung dữ một chút thì bị người ta bắt nạt. Mãi đến chiều muộn, Tô Thành Nhiễm mới từ biệt bà Trương. Ai ngờ vừa ra khỏi cửa, cô liền gặp Tiêu Động Quốc đang đứng bên đường. Tô Thành Nhiễm, hôm nay tôi đã nhìn thấy ở nhà máy. Sao cô lại đưa cả đồng hồ và bút máy cho con trai bà Trương? Đó là đồ của tôi. Muốn xử lý thế nào cũng Tô Thành Nhiễm vốn không muốn để ý đến anh ta. Nhưng lại sợ anh ta làm hỏng chuyện hôn sự của con trai bà Trương. Vì vậy, cô bổ sung thêm. Con trai bà Trương đang hẹn hò gặp mặt. Cậu ấy cần chiếc đồng hồ và cây bút này hơn anh. Tôi thấy bà Trương khó xử, nên mới đưa đồng hồ và bút cho họ. Đều là người trong một sân. Chút việc nhỏ này không giúp sao được. Làm việc tốt giúp đỡ người khác là điều tốt. Nhưng cũng phải có giới hạn chứ. Còn chiếc xe đạp nữa. Bao giờ cô định lấy về? Cứ từ từ đã. Đến lúc rồi tự nhiên sẽ đi lấy. Hai người trở về nhà Tiêu gia. Thẩm Vân Phương nhìn thấy Tô Thành Nhiễm xách về một túi đồ căng phòng. Trong mắt lập tức sáng lên. Tưởng rằng cô mua lương thực và rau về. Thành Nhiễm, cô mệt cả ngày rồi, đi nghỉ chút đi. Tôi đi nấu cơm. Nào ngờ Tô Thành Nhiễm chẳng thèm để ý, mà trực tiếp đi thẳng vào phòng mình. Không lâu sau, cô khóa cửa và chuẩn bị ra ngoài. Thành Nhiễm, chúng ta không ăn cơm mà. Cô cũng không ăn sao? Chẳng lẽ tôi là sắt thép đâu? Tất nhiên phải ăn chứ. Chỉ là tôi sợ ở nhà ăn cá kho tàu sẽ khiến Tiểu Quân khóc thét vì thèm. Vì vậy, tôi định ra ngoài ăn. Mẹ, con cũng muốn ăn cá kho. Động Quốc, hay là chúng ta cứ phá khóa luôn đi. Thanh Nhiễm tính tình mềm mỏng, không chịu nổi cứng rắn. Nếu anh phá khóa, chắc chắn cơn giận này càng không thể nguôi. Vậy anh bảo làm thế nào? Trong nhà thật sự không còn gạo để nấu nữa rồi. Tôi đây còn chút tiền. Tôi ra chợ đen xem thử. Mua ít lương thực giá cao về để tạm dùng vài ngày. Chẳng bao lâu, Tiêu Động Quốc lững thững bước đến chợ đen. Lúc này, Tô Thành Nhiễm vừa ăn no uống đủ cũng đang đi về phía chợ đen. Vừa bước vào cửa, cô liền nhìn thấy Tiêu Động Quốc đang xách 2 túi gạo và bột mì. Anh đến rồi à? Bông đâu rồi, đồng chí? Theo tôi, 20 cân. Bông quá lớn. Tôi giấu ở góc bên kia rồi. Tôi cất nó ở góc tường bên đó. Tô Thành Nhiễm nhìn theo hướng tay anh ta chỉ. Quả nhiên nhìn thấy 2 bao tải lớn chất đống ở góc tường. Sau khi kiểm tra bông xong xuôi, Tô Thành Nhiễm chuẩn bị lấy tiền ra. Nào ngờ chợ đen bỗng nhiên trở nên hỗn loạn, như một nồi cháo sôi sùng sục.